rồi. Nay các bạn chơi trò gì vậy? Nay các bạn chơi trò làm bánh bằng cát nghe. Cái này giờ ai đi múc nước vậy? Đi múc nước. Cầm đều lên. Phụ đi, phụ lắp cát vô, phụ lắp cát vô. Ông. Ông lắp cái này cái gì đâu? Ơi, chơi đừng có giành phải không? Mấy cậy, mấy cái này làm nha. Rồi la thôi. Đây Tú đi múc thêm nước hả? Chuyển chuyển nước lại đi. Trời ơi, mấy chú này làm bánh mà lâu quá đi. Rồi, trộn lên, đều chưa? Trộn bột đều chưa? Ừ. Này dùng bột cát nha. Trời ơi, anh Kiệt sản xuất gì ghê quá. Trộn ghê quá à. Hai bạn đi múc nước thêm rồi hả? Bạn Ú đây, bạn Ú đang làm gì vậy? Bạn Ú muốn bị ít nước như bạn Tông. Bạn Ú đang múc cát vô làm bánh nha, làm bánh bằng cái ly hả? Làm bánh ly hả? Nước rồi. Đúng chưa, bột đều chưa? Chưa, ít nước quá. Bạn, còn 3, 2, 2 chén nữa. Tú đang múc nước thêm nè, đó. Trời ơi, con Bin múc thêm cát nữa hả? Trời ơi, bạn Bin ơi. Rồi. Như bột quá. Múc thêm nước đi. Múc mặn này là đâu tươi. Trời ơi, cầm viên thâu thức rồi luôn hả? Trời ơi. Xong rồi. Rồi xong rồi. Rồi, là lấy cái đồ ập bánh lên đi. Tú chọn tiếp đi con ơi. Ập bánh nè. Ủa cái này được không? Được. Khuôn làm bánh đó. Khuôn làm bánh này. Làm bánh bằng pin, bằng pin làm bánh bằng cái gì ạ? Đâu anh Kiệt ập ra cái ra coi nè. Anh Kiệt ập nguyên cái ly luôn nha. Pha bột nhão quá hay sao vậy? Ồ, oh, được một cái nha. Bạn Bin làm bánh gì đây? Ôi làm bánh con làm à? Mà không ra con hà mã. Con dân hà mã rồi. Rồi, làm lại đây tiếp nha. Yeah, yeah, yeah. Đây, hey, anh chị còn thêm được một cái nữa. Rồi tới anh Tú đây, anh Tú nè. Rồi anh biết phá luôn. Đây anh Tú làm được một con hươu con bọt. Trời ơi. Đây anh Kiệt tiếp tục làm cái ly bự nha. Ca bự luôn. Hợp ra. Anh Kiệt làm cái bánh này xấu quá. Tới Tú nè. Cảm thấy một tuần. Ôi đây Tú làm được một cái thì bể rồi, ai làm bánh cũng xấu hết. Đây đây làm cho coi nha. Làm bánh bằng cái xô nhỏ nha. Đó giờ rồi ập ra, ập ra. Ở bằng Bin ập cái xô bự ra nè. Bằng Bin ập xô bự ra coi. Làm hư bánh rồi. Bạn Bin dở cũng làm hư bánh rồi. Làm hư bánh luôn. Đây luôn lại. Mọi thằng chị cầm nguyên cái lâu đài luôn. Lâu đài bằng cát.
thêm nước rồi. Rồi nước tới, tôi đem nước tới rồi, cộng thêm vô đi. Cộng thêm vô. Cộng thêm vô. Trời ơi. Nhiều nhiều dữ vậy. Rồi. Cậu này làm đã luôn á. Rồi con bia thêm nước nữa kìa. Ngày không làm bánh sao lâu đài luôn rồi hả? Đây, bạn Kiệt làm lâu đài. Cái vua của cổ nằm trên lâu đài nè. Trời ơi, bạn Bi thích nước lại tát nữa kìa. Sao rồi không? Nó bột luôn. Trời ơi, nhồi bột ghê quá. Trời ơi. Trò chơi đây đã hết rồi. Chào các bạn đi. Hẹn gặp các bạn này. Bye bye đi.